Với kinh nghiệm của tôi, đương nhiên là không đủ để đánh giá Nhậm lão gia, nhưng sau khi tìm đọc câu chuyện ông sáng lập Huawei, tôi vẫn không kìm được mà muốn chia sẻ với mọi người một chút. Nhậm lão có thể nói là sinh ra trong loạn lạc, thời thơ ấu luôn gắn liền với đói khát, mai đến khi tốt nghiệp đại học và nhập ngũ, ông mới có thể sống qua những ngày tháng tương đối sung túc, sự vô thường của số phận đã đẩy ông vào vực thẳm một lần nữa. Khi ông thất nghiệp và ly hôn ở tuổi 43, chính từ đây, ông đã sáng lập Huawei và xây dựng văn hóa sói của doanh nghiệp. Hãy thử tưởng tượng, một doanh nghiệp tư nhân thuần túy, không có công nghệ bằng sáng chế, cũng không có sự hỗ trợ về vốn, vậy mà trong vòng 10 năm, Huawei đã mở rộng tài sản lên gấp 1.000 lần. Ngày nay, Huawei không chỉ dẫn đầu về công nghệ, mà còn có một nền văn hóa doanh nghiệp độc đáo. Nếu bạn suy ngẫm kỹ, đằng sau nền văn hóa đó chính là tư duy sâu sắc của lão Nhậm, người có thể nhìn thấu mọi sự phức tạp bề ngoài của doanh nghiệp. Tôi luôn cảm thấy rằng, Nhậm lão không chỉ là một doanh nhân, mà còn giống như một nhà tư tưởng, người có nhận thức rõ ràng về chiến lược vĩ mô của doanh nghiệp. Bây giờ, chúng ta sẽ cùng phân tích sâu hơn về cuộc đời doanh nghiệp của Nhậm Chính Phi. Mọi người đều nói tổ tiên của lão Nhậm đến từ Chiết Giang, cụ thể là thôn Nhậm Điếm, trấn Hoàng Trạch, huyện Phổ Giang. Sau này, ông sinh ra trong một ngôi làng nhỏ ở huyện Trấn Ninh, tỉnh Quý Châu. Giữa những thông tin này có một câu chuyện khá ly kỳ đáng để bàn luận. Cha của lão Nhậm là Nhậm Mộc Sinh, ông nội là Nhậm Tam Hòa. Trước đây, gia đình họ Nhậm thực sự sống ở Chiết Giang, và Nhậm Tam Hòa còn là một bậc thầy nổi tiếng trong nghề chế biến dăm bông kim hoạt. Nhờ đó, cuộc sống gia đình cũng khá sung túc, nên ông đã kỳ vọng con trai mình, Nhậm Mộc Sinh, học hành tử tế để cải thiện danh tiếng gia tộc. Nhưng đúng lúc đó, phong trào tân học, giáo dục theo phương Tây bùng nổ. Nhậm Mộc Sinh có thành tích học tập xuất sắc và đã thi đỗ vào khoa kinh tế của Đại học Dân lập Bắc Bình. Lưu ý rằng thời điểm đó vẫn là trước chiến tranh kháng Nhật, Bắc Kinh khi ấy vẫn gọi là Bắc Bình. Việc Nhậm Mộc Sinh trở thành sinh viên đại học ở thời điểm đó đã cho thấy trình độ văn hóa của ông rất cao, không chỉ có học vấn tốt, ông còn có tư tưởng tiến bộ. Khi còn đi học, ông gia nhập Đoàn Thanh niên Cộng sản Trung Quốc và tham gia vào phong trào cứu quốc kháng Nhật. Tuy nhiên, khi Nhậm Mộc Sinh chưa kịp tốt nghiệp, cha ông, Nhậm Tam Hòa, đột ngột qua đời, gia đình mất đi nguồn thu nhập. Nhậm Mộc Sinh buộc phải bỏ học trở về quê. May mắn thay, nhờ học vấn cao, ông tìm được công việc giảng dạy tại trường Trung học nghề thủy sản Định Hải Chiết Giang. Sau đó, ông được điều chuyển đến trường Trung học Nông nghiệp Nam Kinh để tiếp tục giảng dạy. Năm 1937, khi Nam Kinh thất thủ, theo sự giới thiệu của một người đồng hương, Nhậm Mộc Sinh gia nhập nhà máy công nghiệp quân sự 412 làm kế toán. Nhà máy này chuyên sản xuất mặt nạ chống độc. Tại đây, ông thường xuyên tuyên truyền tư tưởng kháng Nhật. Hãy nhớ rằng, đó là thời điểm Nhật Bản chiếm đóng. Việc tuyên truyền kháng Nhật dưới sự kiểm soát của người Nhật là vô cùng nguy hiểm. Chẳng bao lâu, ông đã bị tình báo Nhật để mắt tới. Khi đó, đất nước loạn lạc, gia đình ly tán, xã hội rơi vào cảnh tan hoang. Năm 1944, để tránh sự truy sát của đặc vụ, Nhậm Mộc Sinh đã di chuyển nhiều nơi và cuối cùng đến sống tại một ngôi làng miền núi thuộc huyện Trấn Ninh, tỉnh Quý Châu. Tại đây, ông gặp gỡ Trình Viễn Chiêu, có thể nói hai người họ rất xứng đôi. Trình Viễn Chiêu là người tốt nghiệp trung học phổ thông và tự học để trở thành giáo viên toán. Họ không chỉ là cha mẹ của Nhậm Chính Phi, mà còn là tài sản tinh thần quý giá trong suốt cuộc đời ông. Sau khi kết hôn, họ có 7 người con, 2 trai, 5 gái, và Nhậm Chính Phi là con cả. May mắn thay, cả cha lẫn mẹ của Nhậm Chính Phi đều là giáo viên, dù khi đó chiến tranh loạn lạc, việc học hành của ông vẫn không bị gián đoạn, chỉ có điều, sau này nạn đói suýt nữa đã cướp đi mạng sống của ông. Vào khoảng năm 1960, tỉnh Quý Châu xảy ra nạn đói nghiêm trọng, để nuôi sống cả gia đình, nhà họ Nhậm phải áp dụng chế độ chia khẩu phần nghiêm ngặt. Dĩ nhiên, không ai có thể ăn no, họ chỉ cố gắng để không ai bị chết đói. Khi ấy, Nhậm Chính Phi thường xuyên lên núi hái cỏ dại, rau rừng, thậm chí đào rễ cây để ăn. Ông cũng khai khẩn một mảnh đất nhỏ trên núi để trồng bí đỏ. Cứ như vậy, ông vừa học, vừa làm ruộng, vừa chịu đói để cầm cự đến hết trung học. Khi ấy, ông thậm chí còn chưa từng mặc áo sơ mi, quanh năm chỉ có một chiếc áo bông dày để chống chọi với cái lạnh. Năm lớp 12, khi ôn thi đại học tại nhà, ban học của Nhậm Chính Phi đặt ngay trước phần lương thực dự trữ của cả gia đình. Dù đói đến đâu, ông cũng không dám ăn nhiều hơn vì biết rằng nếu ăn quá mức, có thể một người trong gia đình sẽ bị chết đói. Mai đến gần kỳ thi đại học, mẹ ông mới quyết định mỗi sáng làm cho ông một chiếc bánh ngô để đảm bảo đủ sức khỏe. Sau này, khi hồi tưởng về quá khứ, Nhậm Chính Phi thường nhắc đến chiếc bánh ngô ấy, đúng là có công mài sắt, có ngày nên kim. Năm 1963, khi 19 tuổi, Nhậm Chính Phi thi đỗ vào Học viện Kiến trúc Trùng Khánh. Để chúc mừng con trai đỗ đại học, mẹ ông đã làm cho ông hai chiếc áo sơ mi trắng và một tấm chăn ghép từ nhiều mảnh vải vụn. Ba món đồ này đã đồng hành cùng ông suốt 4 năm đại học. Ban đầu, ông nghĩ rằng khi đã vào đại học, cuộc sống sẽ ngày càng tốt hơn, nhưng đến gần khi tốt nghiệp, cách mạng văn hóa bùng nổ. Cha ông, Nhậm Mộc Sinh, vì từng làm việc tại nhà máy công nghiệp quân sự 412 trước đây, nên bị đấu tố. Điều này khiến Nhậm Chính Phi vô cùng hoang mang, không biết phải đối mặt thế nào. Không có tiền mua vé tàu về quê, ông liều mình bám vào tàu hỏa để trở về gặp cha. Khi nhìn thấy cha, ông òa khóc kể lể mọi chuyện. Thế nhưng, cha ông lại an ủi, con không được từ bỏ việc học, chỉ có kiến thức mới có thể thay đổi vận mệnh. Người khác không học thì con vẫn phải học, đừng chạy theo đám đông, sau này có năng lực, con phải hỗ trợ các em của mình.
Cha ông còn tháo đôi giày da cũ của mình đưa cho Nhậm Chính Phi, dặn ông nhanh chóng quay lại trường tiếp tục học tập. Sau khi trở lại trường, Nhậm Chính Phi lao vào tự học nhiều lĩnh vực khác nhau, từ máy tính điện tử, công nghệ số, điều khiển tự động, triết học logic cho đến tiếng Anh và tiếng Nhật. Nhờ tinh thần ham học hỏi, ông cũng gặp được người vợ đầu tiên của mình, Mạnh Quân. Thời gian trôi qua, đến năm 1970, theo chính sách thời bấy giờ, sinh viên đại học sau khi tốt nghiệp phải nhập ngũ để rèn luyện, Nhậm Chính Phi trở thành lính công binh xây dựng ở khu vực An Thuận. Có thể nói, quãng thời gian trong quân ngũ là khoảng thời gian hạnh phúc nhất của ông thể hiện rất xuất sắc, năng lực chuyên môn vững vàng, nhanh chóng được thăng lên vị trí phó đoàn kỹ thuật. Không chỉ vậy, ông còn đại diện đơn vị, tham gia hội nghị khoa học và công nghệ toàn quốc. Đóng góp quan trọng nhất của Nhậm Chính Phi trong thời gian này là nghiên cứu và phát minh ra một loại cân đo áp suất không khí, giúp bổ sung một khoảng trống cho ngành công nghiệp thiết bị đo lường của Trung Quốc thời bấy giờ. Năm 1982, Trung Quốc bắt đầu cắt giảm biên chế trong quân đội và toàn bộ bộ phận nơi Nhậm Chính Phi công tác khi đó cũng bị giải tán. Tuy nhiên, với năng lực kỹ thuật của mình, ông hoàn toàn có thể được giữ lại để tiếp tục nghiên cứu, thế nhưng, ông đã chọn rời đi. Dưới sự giới thiệu của vợ là Mạnh Quân, Nhậm Chính Phi đến làm quản lý tại một nhà máy điện tử, trực thuộc tập đoàn dầu khí Biển Đông. Việc chuyển từ quân nhân sang thương nhân là một thử thách rất lớn đối với ông. Trong quân đội, ông chỉ làm về kỹ thuật, nhưng khi xuất ngũ, thân phận thay đổi đột ngột, khiến ông cảm thấy vô cùng khó thích nghi. Lúc đó, ông hoàn toàn không hiểu gì về thị trường, thậm chí trong sâu thẳm, ông còn cho rằng kiếm tiền từ người khác là một việc đáng xấu hổ. Điều này có thể khó hiểu với nhiều người ngày nay, nhưng vào những năm 1980, nền kinh tế cá thể ở Trung Quốc chỉ mới bắt đầu mở cửa, khái niệm làm kinh doanh cá nhân vẫn còn rất mới mẻ. Vì vậy, việc Nhậm Chính Phi có suy nghĩ như vậy khi vừa rời quân ngũ là điều dễ hiểu. Về vụ việc bị lừa mất hơn 2 triệu nhân dân tệ tiền hàng, Nhậm Chính Phi khi đó cũng suy nghĩ rất đơn giản. Tôi mua hàng của họ, tôi trả tiền trước, sau đó họ giao hàng cho tôi. Chẳng phải đó là điều bình thường sao? Nhưng đối phương lại ôm tiền mà không giao hàng. Với một người thật thà như Nhậm Chính Phi, đây là điều không thể nào chấp nhận được. Không chỉ Nhậm Chính Phi, mà ngay cả Lưu Truyền Trí, nhà sáng lập Lenovo, cũng từng trải qua tình huống tương tự khi mới khởi nghiệp. Có người nói với ông rằng có thể mua được tivi màu, thế là ông đưa ngay 200.000 tệ cho người đó. Nhưng rồi người kia cầm tiền và biến mất. Sau một đêm, Lưu Truyền Trí bạc cả đầu vì lo lắng. Thất bại lần này cũng trở thành bước ngoặt lớn nhất trong cuộc đời Nhậm Chính Phi. Sau khi gây ra tổn thất kinh tế nghiêm trọng cho công ty, ông mất việc, rồi những mâu thuẫn trong hôn nhân với Mạnh Quân cũng ngày càng trầm trọng. Cuối cùng, vào năm 1987, Nhậm Chính Phi và Mạnh Quân ly hôn theo thỏa thuận, khi đó, ông vừa tròn 43 tuổi. Ở tuổi 43, vừa mất việc lại vừa ly hôn, Nhậm Chính Phi cùng cha mẹ thuê một căn phòng nhỏ chưa đến 20 mét vuông để tạm thời ổn định cuộc sống. Nhiều lúc, tôi tự hỏi, nếu mình cũng rơi vào hoàn cảnh như vậy ở tuổi 43, liệu tôi có đủ dũng khí để đứng dậy làm lại từ đầu không? Nghĩ đến thôi cũng đã thấy vô cùng khó khăn. Nhưng Nhậm Chính Phi không cho phép bản thân có thời gian để chán nản. Ngay trong năm 1987, ông thành lập Huawei. Tuy nhiên, Huawei khi ấy và Huawei ngày nay thực sự khác nhau một trời một vực. Lúc đó, ông cùng với 5 người bạn nữa, tổng cộng 6 người, góp được 21.000 tệ và đến Sở Công Thương đăng ký thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn kỹ thuật Huawei Thâm Quyến. Khi đặt tên công ty, mọi người đều động viên nhau rằng Huawei có nghĩa là tận tâm vì Trung Hoa, quyết tâm làm nên sự nghiệp. Nhưng thực tế, công ty này được đăng ký ngay trong một khu chung cư, chỉ vì giá thuê rẻ, chỉ khoảng 300 đến 400 tệ một tháng. Nếu thuê một văn phòng tử tế, chi phí có thể lên tới hàng nghìn tệ. Nhiều người khi nhắc đến giai đoạn khởi nghiệp này, thường so sánh Nhậm Chính Phi với Vương Truyền Phúc, nhà sáng lập BYD, nhưng thực tế, khi mới khởi nghiệp, mục tiêu của Vương Truyền Phúc rõ ràng hơn Nhậm Chính Phi rất nhiều. Vương Truyền Phúc học chuyên sâu về pin khi còn đại học và sau khi tốt nghiệp, ông mở nhà máy, cũng vì ông có nền tảng kỹ thuật vững chắc. Dù nhà xưởng và thiết bị ban đầu còn đơn sơ, nhưng ít nhất Vương Truyền Phúc vẫn có thể bắt đầu từ một nhà máy gia công, trong khi Huawei của Nhậm Chính Phi thì lại hoàn toàn khác. Nhậm Chính Phi đã sáng lập Huawei, nhưng ngay từ đầu, ông cũng không biết mình nên làm gì. Có người bạn từng gợi ý ông làm bia mộ, vì khi đó, giá nguyên liệu cho một tấm bia mộ chỉ khoảng 70 đến 80 tệ, nhưng sau khi khắc chữ lên có thể bán với giá 400 đến 500 tệ. Nếu chạm khắc tinh xảo hơn thì có thể lên đến hàng nghìn tệ. Nhậm Chính Phi suy nghĩ một hồi rồi quyết định từ bỏ. Sau đó, ông còn từng bán thuốc giảm cân, làm đại lý cho các thiết bị như máy báo cháy, máy đo khí và nhiều loại thiết bị kỹ thuật khác. Tuy nhiên, vì đơn hàng quá ít, công ty thậm chí không đủ duy trì hoạt động hàng ngày. Nhậm Chính Phi từng nói, tôi vì sự non nớt mà bước vào ngành viễn thông, ông gọi mình là non nớt, bởi vì lúc mới thành lập, Huawei chẳng có chút liên quan nào đến ngành này. Thời điểm Huawei còn đang loay hoay tìm kiếm cơ hội, Nhậm Chính Phi có lần đến thăm một vị cục trưởng, cũng là chiến hữu cũ của ông. Trong lúc trò chuyện, họ nhắc đến ngành viễn thông, người cục trưởng này đã động viên Nhậm Chính Phi, nếu không có công nghệ, trước tiên cậu có thể làm đại lý mà. Ông ấy còn giới thiệu Huawei làm đại lý phân phối sản phẩm tổng đài truyền mạch H của công ty Hồng Niên tại Hồng Kông.
Vào những năm 1980, viễn thông ở Trung Quốc đang trong giai đoạn phát triển mạnh. Khi đó, khách sạn, bệnh viện, doanh nghiệp, bất cứ nơi nào cần hệ thống chuyển đổi điện thoại, đều phải sử dụng tổng đài chuyển mạch. Chất lượng của sản phẩm HAC tốt hơn so với hàng nội địa, nhưng giá lại rẻ hơn rất nhiều so với các thương hiệu nhập khẩu nổi tiếng, tạo ra lợi thế cạnh tranh nhất định. Nhờ đó, giai đoạn đầu Huawei kiếm được không ít tiền, ít nhất là có thể duy trì hoạt động ổn định. Tuy nhiên, làm đại lý có một nhược điểm lớn là bị phụ thuộc vào nhà cung cấp. Ban đầu, chỉ có Huawei làm đại lý cho sản phẩm này, nhưng về sau, thấy mặt hàng bán chạy, nhiều công ty khác cũng ký hợp đồng phân phối. Khi số lượng đại lý tăng lên, cạnh tranh nhiều hơn, lợi nhuận của Huawei dần bị thu hẹp. Đối với nhà sản xuất, càng nhiều đại lý bán sản phẩm của họ thì càng tốt, vì vậy ai cũng có cơ hội cạnh tranh công bằng. Nhưng rồi khách hàng phát hiện ra một điều kỳ lạ, cùng một sản phẩm tổng đài chuyển mạch, nhưng khi mua từ Huawei thì ít gặp lỗi, còn mua từ các đại lý khác thì lại hay bị trục trặc. Dần dần, mọi người đều đến mua từ Huawei. Nguyên nhân của sự khác biệt này có liên quan đến Trịnh Bảo Dụng. Khi đó, ông đang học tiến sĩ tại Đại học Thanh Hoa, nhưng đã từ bỏ bằng cấp để gia nhập Huawei. Thành thật mà nói, tôi không thể tưởng tượng được Nhậm Chính Phi đã thuyết phục ông ấy như thế nào, bởi khi đó, Huawei vẫn chỉ là một công ty đại lý thương mại. Vấn đề đầu tiên mà Trịnh Bảo Dụng giải quyết chính là lối kỹ thuật của các sản phẩm tổng đài mà Huawei phân phối. Thực tế, tổng đài do Huawei bán cũng từng gặp trục trặc. Huawei đã nhiều lần phản ánh với nhà sản xuất, nhưng không được giải quyết. Vì vậy, Nhậm Chính Phi yêu cầu Trịnh Bảo Dụng phân tích xem lỗi nằm ở đâu. Kết quả là, sau khi nghiên cứu, Trịnh Bảo Dụng phát hiện vấn đề không quá nghiêm trọng, chỉ cần thêm một điện trở vào bảng mạch là có thể khắc phục. Chính nhờ điều này, tổng đài mà Huawei bán ra ổn định hơn hẳn so với các đại lý khác, giúp công ty dần chiếm lĩnh thị trường. Là nhà sản xuất, chắc chắn họ không muốn một đại lý nào chiếm thế độc quyền. Dù Huawei có làm ăn tốt đến đâu, họ vẫn bị hạn chế nguồn hàng, không có hàng thì còn bán thế nào được. Động thái này đã khiến Nhậm Chính Phi vô cùng phẫn nộ và ông quyết định tự mình sản xuất tổng đài chuyển mạch. Năm 1989, Huawei cho ra mắt tổng đài Biết 01, sản phẩm đầu tiên do công ty tự phát triển. Tuy nhiên, nói là tự phát triển, nhưng thực chất Huawei chỉ mua các linh kiện có sẵn và lắp ráp lại. Biết 01 là một tổng đài nhỏ với 24 cổng kết nối, chỉ phù hợp với các bệnh viện hoặc mỏ khai thác quy mô nhỏ. Sau đó, năm 1991, Huawei tiếp tục tung ra tổng đài Biết 03, nhưng lần này có sự khác biệt lớn. Toàn bộ bo mạch của Biết 03 đều do Huawei tự thiết kế và phát triển. Cùng năm, sản phẩm đã vượt qua kiểm định của Bộ Bưu điện Quốc gia, chính thức được cấp phép lưu hành trên mạng viễn thông. Nhân đây, tôi cũng muốn nhắc đến một vấn đề. Những năm trước, hệ thống viễn thông của Trung Quốc phụ thuộc hoàn toàn vào nhập khẩu. Trong ngành có câu nói nổi tiếng, 7 nước, 8 hệ tiêu chuẩn, ý chỉ thiết bị viễn thông ở Trung Quốc đến từ 7 quốc gia, sử dụng 8 tiêu chuẩn công nghệ khác nhau. Hệ của là thiết bị không tương thích, chất lượng đường truyền kém. Dù nhà nước đã kêu gọi cải tiến công nghệ viễn thông, nhưng khi không có công nghệ trong tay, chúng ta chỉ có thể bị lép vế. Lúc này, Huawei đã mạnh dạn bước vào lĩnh vực thiết bị viễn thông, quyết tâm phát triển công nghệ nội địa. Năm 1992, Huawei ra mắt sản phẩm SJD48, tổng đài tự phát triển, giúp công ty đạt doanh thu hơn 100 triệu tệ. Cùng năm đó, Huawei tiếp tục nghiên cứu và cho ra đời tổng đài JK1000, một tổng đài điện cơ theo công nghệ sở trao chờ. Tuy nhiên, lúc này Shanghai Bell, một công ty liên doanh với nước ngoài, đã có tổng đài kỹ thuật số. Nhậm Chính Phi nhận ra rằng Huawei vẫn còn tụt hậu về công nghệ, vì thế ông lập tức tuyển thêm nhân sự, bắt đầu nghiên cứu tổng đài kỹ thuật số có quy mô 2.000 cổng kết nối. Đồng thời, Huawei cũng thành lập dự án nghiên cứu tổng đài quy mô lớn. Đến tháng 9 năm 1993, Huawei chính thức phát triển thành công tổng đài CNCOS. Sản phẩm này không chỉ trở thành mặt hàng chủ lực của Huawei trong 20 năm tiếp theo, mà còn giúp công ty chinh phục lòng tin của khách hàng trong và ngoài nước. Không hoa khi nói rằng CNCOS chính là nền tảng xây dựng đế chế Huawei ngày nay. Nhóm nghiên cứu ra sản phẩm này về sau được mệnh danh là Học viện Hoàng phố của Huawei, nơi đào tạo ra những nhân tài quản lý và kỹ thuật hàng đầu, trở thành trụ cột của công ty và nhóm lãnh đạo tinh anh của Huawei. Nghe đến đây, hẳn ai cũng thấy Huawei thật phi thường, nhưng đằng sau thành công ấy là những gian khổ và sự kiên trì mà ít ai có thể hiểu được. Năm 1989, khi Huawei vẫn chỉ là một đại lý nhỏ, công ty đã quyết tâm tự nghiên cứu và phát triển sản phẩm riêng. Nói một cách hình tượng, điều này chẳng khác gì một đứa trẻ vừa biết đứng đã muốn tập nhảy cao. Nghiên cứu và phát triển nghe thì đơn giản, nhưng tiền ở đâu ra? Năm 1989 chưa có quỹ đầu tư mạo hiểm, muốn huy động vốn chỉ có cách đến ngân hàng vay tiền. Nhưng thử nghĩ xem, bạn có thể vay được không? Kể cả bây giờ, nếu mang lý tưởng của Huawei đến ngân hàng, chưa chắc họ đã nghe bạn nói hết câu trước khi mời bảo vệ đưa bạn ra ngoài. Vậy giai đoạn đó, Nhậm Chính Phi đã vượt qua thế nào? Ở giai đoạn đầu, mọi thứ còn khá ổn. Tổng đài BS01 chỉ cần mua linh kiện có sẵn để lắp ráp, chi phí nghiên cứu không quá cao. Lúc này, Huawei vẫn đang kinh doanh dưới mô hình đại lý, có dòng tiền lưu thông nên vẫn trụ được.
Nhưng đến BS03, mọi thứ đã hoàn toàn khác, bo mạch, phần mềm đều do Huawei tự phát triển, đòi hỏi một đội ngũ kỹ thuật chuyên sâu, và đây chính là lúc Huawei gần như tiêu sạch toàn bộ vốn liếng. Sau khi tổng đài JK1000 ra đời, nó nhanh chóng trở thành sản phẩm lỗi thời, gây ra tổn thất nặng nề. Đầu tiên vào nghiên cứu mà không có lợi nhuận, Huawei đứng trước nguy cơ cạn kiệt dòng tiền để duy trì công ty, Nhậm Chính Phi thậm chí phải vay nặng lãi. Đặc biệt, khi Huawei dốc toàn lực để phát triển tổng đài số CNCOS, Nhậm Chính Phi đã đặt cược cả sự nghiệp và sinh mạng của mình. Ông từng nói với nhân viên, nếu dự án này thất bại, các bạn có thể tìm công việc khác, còn tôi sẽ nhảy từ tòa nhà này xuống. Ngoài vấn đề nghiên cứu, công ty còn phải vận hành và duy trì đội ngũ nhân sự. Một công ty muốn thành công, ngoài công nghệ, còn cần một đội ngũ bán hàng mạnh mẽ. Làm sao để nhân viên cống hiến hết mình? Câu trả lời là tiền thưởng. Nhưng Huawei đã dồn gần hết tiền vào R&D, thì lấy đâu ra tiền để chia cho nhân viên? Giải pháp của Huawei chính là chương trình cổ phần nhân viên. Cụ thể, Huawei vay tiền từ chính nhân viên để phát triển công ty. Lương và thưởng của nhân viên chỉ được trả một phần bằng tiền mặt, phần còn lại sẽ được quy đổi thành cổ phần do công ty sử dụng. Cuối năm, công ty chia lợi nhuận và thưởng cổ tức cho nhân viên. Khi nhân viên nghỉ việc, Huawei sẽ chuyển toàn bộ cổ phần và cổ tức thành tiền mặt để hoàn trả. Phương pháp này vừa thông minh, vừa nguy hiểm. Nếu Huawei duy trì được đà tăng trưởng, mọi thứ vẫn ổn. Nhưng nếu có một năm thua lỗ lớn, hệ thống này có thể sụp đổ ngay lập tức. May mắn thay, Huawei liên tục phát triển và không ngừng tăng trưởng, giúp công ty tránh được thảm kịch tài chính. Kể từ khi Huawei nghiên cứu thành công tổng đài CNCOS, công ty đã bước vào giai đoạn mở rộng nhanh chóng. Một mặt, khi đã có sản phẩm thành công, cần đầu tư lớn để sản xuất hàng loạt. Mặt khác, việc đảm bảo tiêu thụ sản phẩm ổn định là điều kiện tiên quyết để Huawei duy trì sự tăng trưởng bền vững. Ngoài ra, Huawei cũng phải duy trì tính tiên phong trong nghiên cứu và phát triển công nghệ. Tất cả những yêu cầu này khiến Nhậm Chính Phi nhận ra rằng, nếu muốn đưa công ty lên một tầm cao mới, ông cần tạo ra một môi trường làm việc tràn đầy năng lượng và tinh thần cầu tiến. Giai đoạn này, Huawei đặt mục tiêu nhanh chóng chiếm lĩnh thị trường nội địa và cũng được coi là thời kỳ sói đồng cỏ của công ty. So với các thương hiệu quốc tế lớn, Huawei vẫn ở thể yếu, do đó phải áp dụng chiến thuật né mạnh, đánh yếu, đồng thời tập trung xây dựng và duy trì mối quan hệ với khách hàng, một yếu tố sống còn của doanh nghiệp. Chính trong thời điểm này, Nhậm Chính Phi đã đưa nhiều tư duy chiến lược quân sự vào hoạt động kinh doanh, chẳng hạn như chiến lược nông thôn bao vây thành thị, chiến thuật vòng vèo gián tiếp, vận động quần chúng, thiết lập căn cứ địa. Nói một cách đơn giản, Huawei hiểu rằng nếu cạnh tranh trực diện với các ông lớn quốc tế ở thành phố lớn thì khả năng thắng rất thấp. Vì vậy, công ty đã áp dụng chiến thuật nông thôn bao vây thành thị, tức là thay vì tập trung vào thị trường thành phố lớn như các thương hiệu nước ngoài, Huawei hướng đến các khu vực ít phát triển hơn, dù thị trường nhỏ hơn, nhưng cạnh tranh cũng ít hơn, giúp Huawei dễ dàng xây dựng chỗ đứng. Bên cạnh đó, thay vì tự mình thâm nhập thị trường địa phương, Huawei đã áp dụng chiến lược gián tiếp bằng cách thành lập nhiều công ty liên danh với đối tác bản địa, ví dụ như Thẩm Dương Huawei, Thành Đô Huawei. Các công ty liên danh này sẽ đảm nhận việc mở rộng kinh doanh tại địa phương. Nghe có vẻ rườm rà, nhưng chính chiến thuật này đã giúp Huawei tạo mối liên kết sâu sắc với khách hàng địa phương. Một khi đã hợp tác chặt chẽ, hai bên trở thành cộng đồng lợi ích chung, khiến khách hàng tự nhiên ưu tiên lựa chọn sản phẩm của Huawei. Hơn nữa, so với các công ty nước ngoài, Huawei có lợi thế về công nghệ và chi phí thấp hơn, nên không có lý do gì để khách hàng từ chối. Chính tư duy thiết lập căn cứ địa này đã giúp Huawei nhanh chóng mở rộng thị trường trên toàn quốc. Tuy nhiên, khi quy mô công ty ngày càng lớn, Huawei lại đối mặt với một thách thức mới, làm thế nào để quản lý và thúc đẩy tinh thần làm việc của đội ngũ nhân viên ngày càng đông đảo. Vì vậy, Nhậm Chính Phi đã đề xuất văn hóa sói trong doanh nghiệp. Ngay từ đầu, tôi đã nói rằng đây là thời đại sói đồng cỏ của Huawei, chính là vì văn hóa này. Nhậm Chính Phi từng có một nhận định kinh điển về tinh thần của Huawei trong thời đại sói đồng cỏ. Ông nói rằng, một doanh nghiệp đang phát triển giống như một con sói, và loài sói có 3 đặc tính quan trọng. 1. Khứu giác nhạy bén, có thể phát hiện cơ hội từ xa. 2. Tinh thần tấn công không khoan nhượng, không bao giờ từ bỏ, sẵn sàng chiến đấu đến cùng. 3. Ý chí phấn đấu không ngừng, luôn nỗ lực để tồn tại và phát triển. Muốn mở rộng, doanh nghiệp phải có đầy đủ 3 đặc tính này của loài sói. Khi đó, tư tưởng vĩ đại, những câu khẩu hiệu đầy cảm hứng, các phong trào nội bộ sôi nổi chính là cách giúp Huawei, với tư cách một bầy sói đồng cỏ, mở rộng không gian sinh tồn trong môi trường đầy khó khăn. Năm 1994, doanh thu Huawei đạt 800 triệu nhân dân tệ. Năm 1995, con số này tăng lên 1,5 tỷ. Sau đó, Huawei liên tục tăng trưởng hơn 100% mỗi năm. Đến năm 2003, doanh thu đã vượt 100 tỷ nhân dân tệ. Dòng sản phẩm CNCOS trở thành thiết bị tổng đài viễn thông bán chạy nhất thế giới, giúp giải quyết vấn đề nắp đặt điện thoại khó khăn và chi phí đắt đỏ trong lịch sử viễn thông Trung Quốc. Huawei không phải lúc nào cũng tăng trưởng ổn định mà không gặp khó khăn. Giai đoạn đầu của Huawei cũng từng đối mặt với cả nội chiến lẫn ngoại xâm, và suýt chút nữa Nhậm Chính Phi đã bị đánh gục.
Nội chiến chính là sự phản bội của Lý Nhất Nam, người sáng lập công ty mạng lưới Cảng Loan, Harbour Network trong một doanh nghiệp lớn như Huawei. Việc nhân viên rời đi là điều bình thường. Trên thực tế, ở giai đoạn khởi nghiệp, Nhậm Chính Phi thậm chí còn khuyến khích nhân viên tự lập công ty. Huawei không những không đàn áp mà còn sẵn sàng hỗ trợ. Phần lớn nhân viên dù rời đi vẫn giữ mối quan hệ tốt với Huawei. Nhưng trường hợp của Lý Nhất Nam lại khác. Anh ta bị coi là kẻ phản bội. Nhậm Chính Phi thậm chí còn thành lập một bộ phận chuyên đối phó với sự ra đi của Lý Nhất Nam. Điều này xuất phát từ việc Lý Nhất Nam từng là một nhân vật chủ chốt của Huawei. Anh tốt nghiệp năm 1992, gia nhập Huawei ngay từ thời kỳ thực tập. Khi đó, Huawei đang vật lộn với thất bại trong nghiên cứu sản phẩm mới. Nhậm Chính Phi khi ấy đã đặt cược tất cả vào việc phát triển tổng đài kỹ thuật số và dành toàn bộ sự chú ý cho bộ phận nghiên cứu. Lúc đó, Nhậm Chính Phi đã để ý đến Lý Nhất Nam, một thực tập sinh trẻ tuổi. Ông nhanh chóng nhận ra tài năng thiên bẩm của anh ta trong lĩnh vực nghiên cứu và phát triển công nghệ. Vì vậy, ngay khi Lý Nhất Nam tốt nghiệp vào năm 1993, Nhậm Chính Phi đã trực tiếp tuyển anh vào Huawei với vị trí kỹ sư nghiên cứu và phát triển. Chỉ 3 tháng sau, Nhậm Chính Phi đã thăng chức cho anh lên kỹ sư trưởng. 6 tháng sau, anh tiếp tục được đề bạt làm phó tổng giám đốc trung tâm nghiên cứu Huawei. Có thể thấy, tốc độ thăng tiến này chứng tỏ Nhậm Chính Phi rất coi trọng Lý Nhất Nam. Tất nhiên, Lý Nhất Nam cũng không làm Nhậm Chính Phi thất vọng. Khi Huawei đang nghiên cứu tổng đài kỹ thuật số, các sản phẩm thử nghiệm liên tục không đáp ứng được yêu cầu. Điều này khiến Nhậm Chính Phi đau đầu. Sau khi tham gia dự án, Lý Nhất Nam đã đề xuất một hướng đi hoàn toàn mới, một lộ trình công nghệ hoàn toàn khác. Nhậm Chính Phi vừa mừng rỡ, vừa lo lắng. Mừng vì nếu kế hoạch thành công, Huawei có thể vượt lên dẫn đầu thế giới trong lĩnh vực công nghệ tổng đài, lo vì đây là một canh bạc quá lớn. Và thời điểm đó, Nhậm Chính Phi không có bất kỳ cơ hội nào để mắc sai lầm. Nếu thất bại, ông sẽ không thể gượng dậy. May mắn thay, Lý Nhất Nam đã không khiến ông thất vọng. Dưới sự dẫn dắt của Lý Nhất Nam, Huawei đã thành công phát triển tổng đài kỹ thuật số CNCOS, đồng thời, họ cũng phát triển hệ thống tổng đài vạn cổng để đi kèm. Nhờ thành tựu này, Huawei đã chính thức đặt chân vững chắc vào ngành viễn thông. 2 năm sau, Nhậm Chính Phi tiếp tục đề bạt Lý Nhất Nam lên vị trí tổng công trình sư Huawei, kiêm chủ tịch trung tâm nghiên cứu Huawei. Tuy nhiên, sự thăng tiến nhanh chóng của Lý Nhất Nam cũng kéo theo những xung đột nội bộ, đặc biệt là giữa Lý Nhất Nam và Trịnh Bảo Dũng, một trong những nhân vật quan trọng trong bộ phận R&D của Huawei. Hai người có nhiều bất đồng trong quan điểm phát triển công nghệ. Để Lý Nhất Nam có toàn quyền quyết định, Nhậm Chính Phi đã chuyển Trịnh Bảo Dũng sang bộ phận khác. Điều này cho thấy Nhậm Chính Phi coi Lý Nhất Nam như người kế nhiệm của mình và đặt toàn bộ niềm tin vào anh ta. Nhưng nếu muốn tiếp quản Huawei, chỉ giỏi công nghệ là không đủ. Nhậm Chính Phi muốn Lý Nhất Nam hiểu rõ thị trường và chiến lược kinh doanh. Vì vậy, vào năm 2000, Nhậm Chính Phi đưa ra một quyết định quan trọng, điều chuyển Lý Nhất Nam từ bộ phận nghiên cứu sang bộ phận kinh doanh. Quyết định này khiến Lý Nhất Nam vô cùng khó hiểu. Anh ta nghĩ rằng Nhậm Chính Phi đang bắt tranh bỏ vỏ. Sau khi phát triển xong sản phẩm, ông muốn gạt anh ta ra khỏi Huawei. Lý Nhất Nam hoàn toàn hiểu sai ý tốt của Nhậm Chính Phi. Vì thế, anh ta chủ động nộp đơn xin từ chức. Nhậm Chính Phi rất thất vọng. Ông đã nhiều lần cố gắng thuyết phục Lý Nhất Nam ở lại, nhưng anh ta vẫn kiên quyết ra đi. Bất đắc dĩ, Nhậm Chính Phi tổ chức một buổi tiệc chia tay và nói với anh ta rằng nếu sau này cậu gặp khó khăn, hãy quay lại, tôi đảm bảo sẽ phục chức cho cậu như cũ. Sau khi rời Huawei, Lý Nhất Nam thành lập công ty mạng lưới Cảng Loan, Harbour Network. Công ty này được Huawei cung cấp hơn 10 triệu nhân dân tệ thiết bị và trở thành đại lý của họ. Ban đầu, hai công ty vẫn duy trì quan hệ tốt, vì mảng kinh doanh chính của Harbour Network là truyền tải dữ liệu, không trực tiếp cạnh tranh với Huawei. Nhậm Chính Phi vẫn rất ủng hộ Lý Nhất Nam. Mọi chuyện chỉ thay đổi khi các nhà đầu tư bên ngoài tham gia vào Harbour Network. Dưới áp lực từ các quỹ đầu tư, Harbour Network chuyển hướng mô hình kinh doanh, công ty bắt đầu cạnh tranh trực tiếp với Huawei trong lĩnh vực viễn thông. Điều này dẫn đến mâu thuẫn nghiêm trọng giữa Huawei và Harbour Network, khiến Nhậm Chính Phi thay đổi hoàn toàn thái độ với Lý Nhất Nam. Vào tháng 5 năm 2001, Warburg Pincus Mỹ và Long Key Venture lần lượt đầu tư 16 triệu đô la Mỹ và 3 triệu đô la Mỹ vào Cảng Loan. Với hai khoản đầu tư này, Cảng Loan có điều kiện phát triển nhanh chóng, đạt doanh thu 140 triệu nhân dân tệ ngay trong năm đó. Lúc ấy, Lý Nhất Nam nghĩ rằng trước đây Huawei vốn sắp phá sản, nhưng nhờ công nghệ tự phát triển mà vươn lên mạnh mẽ. Giờ đây, tôi có sự hậu thuẫn từ các quỹ đầu tư, vậy tại sao không trực tiếp chiếm lĩnh thị trường của Huawei? Vì vậy, vào năm sau, anh ta tiếp tục kêu gọi hai công ty đầu tư thêm, nhận được 42 triệu đô la Mỹ vốn và 35 triệu đô la Mỹ bảo lãnh. Có trong tay nguồn tài chính dồi dào, Lý Nhất Nam quyết định sao chép mô hình của Huawei một cách triệt để. Khi đó, mô hình kinh doanh, cách vận hành, thậm chí cả thời gian làm việc của nhân viên tại Cảng Loan đều y hệt Huawei, khiến công ty này chẳng khác gì một tiểu Huawei. Khi mở rộng hoạt động kinh doanh, Cảng Loan còn bị nhầm lẫn là công ty con của Huawei, không chỉ dừng lại ở việc sử dụng cùng công nghệ. Để xây dựng thương hiệu riêng, Lý Nhất Nam còn quyết định cạnh tranh trực tiếp với Huawei. Đối với Nhậm Chính Phi, có thêm một đối thủ cạnh tranh cũng không phải vấn đề gì lớn.
Tuy nhiên, Lý Nhất Nam lại không ngần ngại tận dụng các mối quan hệ cũ để lôi kéo nhân viên Huawei sang làm việc cho mình. Điều này khiến Nhậm Chính Phi không thể chấp nhận được. Năm 2001 thực sự là một năm xảy ra rất nhiều biến cố. Năm 2001, mẹ của Nhậm Chính Phi qua đời do một tai nạn, nhưng vì bận rộn công việc, ông không thể về nhìn mặt 3 lần cuối. Điều này khiến ông vô cùng đau lòng. Cũng trong khoảng thời gian đó, ông mắc chứng trầm cảm, cơ thể bắt đầu xuất hiện nhiều vấn đề về sức khỏe, khiến ông cảm thấy dần kiệt sức. Mỗi ngày đều bận rộn, nhưng tình hình của công ty vẫn không có dấu hiệu khởi sắc, chẳng lẽ Huawei thực sự sẽ sụp đổ như vậy sao? Nhậm Chính Phi biết rằng, để có được thành tựu như ngày hôm nay, ông đã phải nỗ lực vô cùng gian khổ, bảo ông từ bỏ điều đó là không thể, dù có kiệt sức, ông cũng sẽ chiến đấu đến giây phút cuối cùng. Trước sự phản bội của Lý Nhất Nam, Nhậm Chính Phi lập tức thành lập một tổ chức chuyên biệt, gọi là đội chống Cảng Loan. Lúc đó, với sự hỗ trợ của các quỹ đầu tư, Cảng Loan phát triển rất nhanh. Tuy nhiên, giới tư bản vốn tham lam, họ không muốn đổ tiền vào một công ty chỉ để chờ đợi, cái họ cần là lợi nhuận tối đa trong thời gian ngắn nhất. Để làm hài lòng các nhà đầu tư, Lý Nhất Nam không chỉ phải đảm bảo tăng trưởng doanh thu, mà còn phải đưa công ty lên sàn chứng khoán. Nắm bắt được hai yếu điểm này, Nhậm Chính Phi triển khai chiến lược ngăn chặn quyết liệt. Thứ nhất là về kinh doanh, Huawei nhắm đến mọi dự án mà Cảng Loan tham gia, liên tục đưa ra mức giá thấp hơn để giành lại khách hàng. Cảng Loan cũng không chịu thua, nếu Huawei giảm giá, họ còn giảm sâu hơn. Nhưng Lý Nhất Nam đã đánh giá thấp quyết tâm của Nhậm Chính Phi, Huawei sẵn sàng bán thiết bị với giá lỗ, chỉ để không cho Cảng Loan có cơ hội. Thậm chí, trong một dự án tại một trường học, do Cảng Loan đưa ra mức giá cực kỳ thấp và có mối quan hệ vững chắc, Huawei đã tuyên bố cung cấp thiết bị hoàn toàn miễn phí. Tôi không cần tiền, anh dám từ chối không? Điều này khiến doanh thu của Cảng Loan sụt giảm nghiêm trọng. Cuộc chiến căng thẳng đến mức Cisco cũng phải chú ý. Khi thấy dự án nào có cả Huawei và Cảng Loan đấu thầu, Cisco lập tức rút lui, vì họ biết Huawei sẽ quyết chiến đến cùng, không tiếc bất cứ giá nào. Bị dồn vào đường cùng, Lý Nhất Nam đặt toàn bộ hy vọng vào việc đưa công ty lên sàn chứng khoán. Cảng Loan dự định niêm yết trên Nasdaq và đang trong giai đoạn chuẩn bị hồ sơ chờ xét duyệt, nhưng vào thời điểm quan trọng, Ủy ban chứng khoán bất ngờ nhận được một lá đơn tố cáo chi tiết, cáo buộc Cảng Loan ăn cắp tài sản trí tuệ của Huawei. Kết quả là kế hoạch IPO thất bại hoàn toàn. Khi thấy việc kinh doanh không thành, niêm yết cũng không được, Lý Nhất Nam quyết định bán công ty. Ông tìm đến Siemens với ý định chuyển nhượng mảng kinh doanh cốt lõi, sau đó xoay sang một lĩnh vực khác để thoát khỏi cái bóng của Huawei. Nhưng Nhậm Chính Phi không muốn kết thúc mọi chuyện theo cách đó, ông trực tiếp gửi email cho tổng giám đốc Siemens, cảnh báo rằng nếu Siemens mua lại Cảng Loan, Huawei sẽ tiến hành chiến tranh giá cả với họ trên toàn cầu. Đối mặt với áp lực này, Siemens cũng buộc phải từ bỏ thương vụ mua lại. Cuối cùng, không còn đường lui, Lý Nhất Nam buộc phải bán Cảng Loan lại cho Huawei. Sau đó, ông cũng quay trở về Huawei và đảm nhận vị trí phó tổng giám đốc. Nói đến đây, tôi thực sự khâm phục tấm lòng rộng lớn của Nhậm Chính Phi. Dù Lý Nhất Nam từng đóng góp lớn cho Huawei lúc ban đầu, nhưng sau đó, những hành động của ông cũng đã gây ra tổn thất không nhỏ cho công ty. Vậy mà khi Huawei mua lại Cảng Loan, Nhậm Chính Phi lại chủ động xin lỗi Lý Nhất Nam, thừa nhận rằng cách Huawei đối phó với Cảng Loan trước đây có phần quá mạnh tay. Cuối cùng, ông không chỉ cho Lý Nhất Nam quay lại làm phó tổng giám đốc, mà còn bổ nhiệm ông vào vị trí phó tổng giám đốc của Huawei Terminal vào năm 2007. Cần nhớ rằng, năm 2007 cũng là thời điểm Apple ra mắt iPhone thế hệ đầu tiên. Nếu Lý Nhất Nam tiếp tục gắn bó với Huawei thêm vài năm nữa, có lẽ Huawei Terminal đã không phải do Di Chất Yu dẫn dắt như sau này. Nếu coi Cảng Loan là mối lo nội bộ của Huawei, thì kẻ thù bên ngoài chính là vụ kiện vi phạm bản quyền mà Cisco khởi xướng chống lại Huawei. Cisco được thành lập vào năm 1984, là một trong những nhà sản xuất thiết bị mạng lâu đời, từng đánh bại nhiều công ty đối thủ trên thị trường quốc tế như Bacom, Compaq, HP, Siemens. Khi thị trường Trung Quốc bắt đầu nóng lên, Cisco nhanh chóng xâm nhập vào năm 1999 và tận dụng thương hiệu quốc tế của mình để chiếm lĩnh thị trường trong nước. Tuy nhiên, chỉ vài năm sau, Cisco nhận thấy Huawei đang phát triển mạnh mẽ. Đến năm 2002, Huawei đã chiếm tới 70% thị phần nội địa, khiến Cisco vô cùng khó chịu. Ở thị trường quốc tế, Cisco chiếm 70% thị phần, còn tại Bắc Mỹ, họ gần như độc quyền, nhưng tại Trung Quốc, họ lại bị Huawei đánh bại. Điều đáng sợ hơn là từ năm 2000, Huawei đã bắt đầu kế hoạch vươn ra toàn cầu. Vào tháng 6 năm 2002, Huawei chính thức xuất hiện tại triển lãm thiết bị viễn thông lớn ở Atlanta, Mỹ, với khẩu hiệu điểm khác biệt duy nhất là giá cả, trên nền hình ảnh cầu cổng vàng. Khi Cisco nhìn thấy điều này, họ gần như phát điên, bởi sản phẩm của Huawei không hề thua kém về tính năng, nhưng giá lại thấp hơn Cisco từ 30% đến 50%, với mức giá cạnh tranh như vậy, không ai có thể chịu nổi. Ở thị trường Trung Quốc, Cisco không thể làm gì được Huawei, nhưng trên đất Mỹ, họ có nhiều phương án hơn. Cisco ngay lập tức thuê đội ngũ luật sư, thu thập bằng chứng để kiện Huawei vi phạm bản quyền và yêu cầu cấm bán sản phẩm Huawei tại Mỹ. Họ so sánh sản phẩm Huawei với của mình,
quay video cho thấy bao bì của hai hãng giống nhau, rồi tuyên bố rằng Huawei sao chép thiết kế của họ. Điều này cũng giống như việc các hãng điện thoại khác học theo hộp đựng của iPhone, nhưng chỉ với bao bì thì khó có thể gọi là vi phạm bản quyền. Huawei khi đó chưa có kinh nghiệm xử lý các vấn đề pháp lý quốc tế, vẫn giữ tư duy kinh doanh trong nước, có vấn đề thì giải quyết, tránh phiền phức. Vì vậy, Huawei đề nghị rút các sản phẩm có tranh chấp, nhưng kiên quyết không thừa nhận bất kỳ hành vi vi phạm nào. Tuy nhiên, điều này lại tạo cơ hội cho Cisco, họ lợi dụng truyền thông, tuyên bố rằng Huawei đã thừa nhận hành vi vi phạm, nếu không thì tại sao lại nhượng bộ. Họ còn kêu gọi chính phủ Mỹ cấm bán toàn bộ sản phẩm của Huawei. Kết quả là, nhiều khách hàng ở Bắc Mỹ vừa ký hợp đồng với Huawei đã đồng loạt hủy bỏ, khiến kế hoạch mở rộng thị trường nước ngoài của Nhậm Chính Phi gặp cú sốc lớn. Nhận ra rằng Cisco muốn triệt tiêu Huawei bằng luật thương mại Mỹ, Nhậm Chính Phi quyết định thà thua nhỏ cũng coi như thắng, kiên quyết chiến đấu đến cùng. Huawei đã thuê công ty luật nổi tiếng của Mỹ, Heidrick & Struggles, mời họ đến thăm nhà máy Huawei tại Trung Quốc để giành được sự tin tưởng. Sau đó, họ kiên trì theo đuổi vụ kiện lâu dài, đồng thời tận dụng truyền thông để lấy lại hình ảnh công bằng cho Huawei. Khi thế cân bằng về truyền thông được thiết lập, đội ngũ luật sư và đối tác của Huawei đã mời nhiều giáo sư từ Đại học Stanford phân tích mã nguồn của hai hệ điều hành, Cisco iOS và Huawei VIP. Kết quả cho thấy mã nguồn của hai hệ thống hoàn toàn khác nhau, chỉ có 1,9% nội dung tương đồng, và phần này liên quan đến giao thức chung, không thuộc sở hữu độc quyền của Cisco. Cuộc chiến pháp lý kéo dài đến cuối tháng 7 năm 2004, khi hai bên ký kết thỏa thuận hòa giải cuối cùng. Sau khi giải quyết xong cả mối lo nội bộ lẫn đe dọa từ bên ngoài, Nhậm Chính Phi không hề dừng lại. Bước tiếp theo của Huawei chính là vươn ra toàn cầu và thực sự trở thành một công ty quốc tế. Tuy nhiên, nay khi Huawei bắt đầu bước chân ra thế giới, họ nhận ra một vấn đề, những chiến lược từng giúp họ mở rộng thị trường trong nước không còn phù hợp. Những cuộc họp liên tục, những quyết định mang tính tình huống có thể giúp Huawei tăng trưởng nhanh, nhưng lại không thể nâng cao tư duy và cách hành động của đội ngũ. Ngược lại, nó còn khiến nhân viên mơ hồ, thiếu quyết đoán và cảm thấy bất an. Lúc này, Nhậm Chính Phi nhận ra Huawei cần một hệ thống giá trị chung, một bộ tiêu chuẩn thống nhất. Vì vậy, ông khởi xướng việc xây dựng luật cơ bản của Huawei, một bộ quy tắc nhằm định hướng tư duy và hành động của toàn bộ nhân viên, giúp họ đồng bộ với lãnh đạo, tạo ra một điểm xuất phát chung trong suy nghĩ và hành động. Ý tưởng này rất tốt, nhưng thực tế luôn khắc nghiệt hơn tưởng tượng. Khi luật cơ bản được hoàn thiện và ban hành, Nhậm Chính Phi nhanh chóng nhận ra sự yếu kém và vô dụng của nó. Một bộ luật không thể hiện được trong quy trình vận hành, không thể đánh giá và khen thưởng nhân viên, thì sớm muộn cũng trở thành một văn bản chết. Sự nhận thức này đến từ việc Nhậm Chính Phi đã so sánh Huawei với các tập đoàn đa quốc gia hàng đầu phương Tây. Ông phát hiện rằng các công ty lớn không quan tâm đến khẩu hiệu hay triết lý quản trị, họ quan tâm đến thực tế, quy trình kinh doanh, quản lý tài chính, nhân sự, phúc lợi cho nhân viên, chế độ đãi ngộ. Ví dụ điển hình là khi Huawei tiếp cận thị trường Anh, Huawei bị từ chối ngay từ vòng ngoài vì người Anh không tin rằng một công ty Trung Quốc có thể sản xuất thiết bị chuyển mạch chất lượng cao. Huawei thậm chí không có tư cách tham gia đấu thầu. Sau này, họ mới biết muốn đấu thầu thì trước tiên phải đạt được chứng nhận của họ. Lúc đầu, có thể nghĩ rằng chứng nhận này chỉ là đánh giá về chất lượng và giá cả sản phẩm, nhưng thực tế nó còn bao gồm rất nhiều yếu tố khác như hệ thống quản lý tài chính, chế độ đãi ngộ nhân viên, quy trình vận hành. Nhậm Chính Phi hiểu ra rằng nếu muốn mở rộng thị trường quốc tế, Huawei buộc phải áp dụng các tiêu chuẩn quản trị của phương Tây. Vì vậy, ông quyết định nhập khẩu những hệ thống quản lý tiên tiến nhất từ các tập đoàn hàng đầu thế giới, hệ thống R&D và chuỗi cung ứng, học từ IBM, quản lý nhân sự, nhờ Hager giúp tư vấn, cấu trúc tổ chức, thiết kế bởi Mercer, hệ thống tài chính, sử dụng giải pháp của PwC, mô hình bán hàng, học từ Accenture của Ireland. Những cải cách này không diễn ra một sớm một chiều. Để đảm bảo thực hiện triệt để, Nhậm Chính Phi không ít lần đập bàn trong các cuộc họp. Ông hiểu rằng muốn đi xa thì phải thay đổi. Trong mắt Nhậm Chính Phi, doanh nghiệp không có biên giới, chỉ cần có lợi cho Huawei, ông sẵn sàng học hỏi bất cứ điều gì, từ bất kỳ ai. Vì vậy, gọi ông là một doanh nhân hay nhà kinh doanh dường như không hoàn toàn chính xác. Ông giống như một nhà tư tưởng, có một tầm nhìn chiến lược rõ ràng và đã dùng triết lý của riêng mình để dẫn dắt Huawei đến vị trí hôm nay. Điều đặc biệt là Nhậm Chính Phi rất ít khi xuất hiện trước truyền thông. Ông từ chối vị trí phó chủ tịch Liên đoàn Công thương, từ chối tham gia các hội nghị doanh nghiệp cấp quốc gia, cũng không chi tiền để được lên truyền thông như nhiều doanh nhân khác. Ngay cả khi Huawei đối mặt với lệnh cấm vận công nghệ từ Mỹ, trong một cuộc phỏng vấn với CCTV, ông cũng chỉ nói đừng gắn Huawei với lòng yêu nước. Nếu bạn thấy sản phẩm của chúng tôi tốt, hãy dùng, nếu không thấy tốt thì đừng dùng. Trước những đối xử bất công, ông chưa bao giờ than phiền hay kêu oan, thay vào đó, ông liên tục đề xuất các chính sách nâng cao giáo dục cơ bản của đất nước, đặc biệt là các môn toán, vật lý, vì ông hiểu rằng chỉ có khoa học cơ bản mới là nền tảng cho công nghệ và tương lai của quốc gia. Có lẽ vì lý do này mà năm 2005, Nhậm Chính Phi là doanh nhân Trung Quốc duy nhất lọt vào danh sách 100 nhà kiến tạo và lãnh đạo toàn cầu của tạp chí Time. Ông đứng ngang hàng với người sáng lập Apple, Steve Jobs và trùm truyền thông Rupert Murdoch, cho thấy sự đánh giá cao của thế giới đối với ông.
Thế nhưng, Nhậm Chính Phi chỉ là một cậu bé, lớn lên trong nghèo đói và chiến tranh, từ vùng núi Quý Châu, từ một tuổi thơ đầy khó khăn, ông đã tự mình mở lối, vươn lên bằng tinh thần không ngừng nỗ lực, để rồi xây dựng nên đế chế Huawei ngày hôm nay, một con người đáng để chúng ta học hỏi suốt đời. Mình là Tùng Dũ, đừng quên nhấn theo dõi để cùng khám phá những câu chuyện công nghệ hay ho và độc đáo nhé.